Chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm video hướng dẫn các bạn kỹ thuật nối dây điện bằng ống co nhiệt kết hợp với băng dính điện. Trong video này thì mình sử dụng hai đoạn dây tiết diện 2x2,5 để nối với nhau. Đầu tiên là chúng ta sẽ tiến hành bóc đầu cốt cho hai đầu nối. Các bạn chú ý là cái vỏ dây điện bên ngoài thì chúng ta rạch một bên thôi, để sau chúng ta sẽ giữ lại cái phần rạch này và cuốn kín lại, bảo độ bền và tính thẩm mỹ cho nối. Đầu nối thứ nhất thì chúng ta sẽ rạch 8 cm. Giữ lại cái vỏ như này. Đầu nối thứ hai thì rạch một đoạn 6 cm. Tiếp theo chúng ta sẽ bóc đầu cốt cho dây điện. Chúng ta sẽ bóc đầu cốt hai phía, mỗi phía là 4 cm. Tiếp theo chúng tôi sẽ tiến hành lồng co nhiệt. Co nhiệt ở đây thì tôi dùng hai loại. Thứ nhất là co 36, tức là đường kính ban đầu là 6 và sau khi co thì còn 3 mm. Để sau này chúng ta sẽ bọc dây đơn. Một loại co nữa là co 15, tức là đường kính ban đầu là 10 và sau khi co còn 5 mm, để sau này dùng để bọc bên ngoài của mối nối. Trước khi nối hai đầu dây điện lại với nhau thì sẽ lồng co 36 vào hai dây đơn. Các bạn nhớ là khi lồng co 36 vào dây đơn thì chúng ta lồng về phía bên đầu dây mà lúc trước chúng ta là bóc 8 cm, để làm sao mà cái co khi lồng vào nó sẽ để lộ ra toàn bộ cái phần lõi dây điện đã được bóc. Sau đó thì tôi sẽ tiến hành nối hai đầu dây điện lại với nhau. Sẽ nối theo phương pháp đuôi chuột để bắt chéo như này, và sẽ lấy từ gốc dây trở đi là 1 cm, phần còn lại thì chúng ta để quấn vào với nhau. Rồi nối xong hai dây trắng đỏ với nhau, tôi kéo nhẹ một chút để cho hai dây thăng bằng. Tiếp theo để tăng cường cách điện thì tôi sẽ lấy băng dính quấn nối này lại. Bây giờ tôi sẽ tiến hành lồng co nhiệt vào vị trí nối và đốt cho co lại. Các bạn nhớ là chúng ta đốt lia đều tay để tránh trường hợp cháy co. Rồi, vậy là rất là chắc rồi. Bạn nhìn thấy là khi mà dùng co nhiệt để bọc mối nối như này thì nó có tác dụng, thứ nhất là nó cách điện cho mối nối, và thứ hai là cái lực co của ống co này khi mà nó co lại thì sẽ tạo ra ứng suất ép lên cái mối nối, sẽ tạo ra cái sự tiếp xúc tốt cho mối nối, không cần chúng ta phải hàn mối nối nữa. Vậy là tôi đã bọc xong phần nhánh đơn, mà sau đây thì tôi sẽ tiến hành luồn co nhiệt và bọc cho nhánh bọc bên ngoài cho dây điện. Trước khi bọc co bên ngoài thì tôi sẽ cắt bỏ bớt những phần vỏ dây thừa đi. Sau đó thì tôi sẽ bọc thêm một lớp băng dính nữa phía ngoài để đảm bảo mối nối được cách điện tuyệt đối và chắc chắn. Các bạn nhớ là băng dính chúng ta sẽ quấn từ phía dưới quấn lên, để sao mà khi mà bọc cái co vào thì thứ nhất là sẽ kín, và thứ hai sẽ giấu được cái mối cắt của băng dính. Từ hai phía quấn lại. Theo tôi sẽ quấn từ đầu kia quấn lại, quấn tương tự như vậy. Bây giờ thì tôi sẽ lồng co vào mối nối. Các bạn chú ý là lồng vào giữa mối nối nhé. Các bạn đây nhìn mối nối của ta màu vàng hở ở đây, tôi sẽ lồng co cái co này vào giữa mối nối. Rồi. Sau đây tôi sẽ đốt lửa để cho bỏ mối nối lại. Đây, tôi cũng đốt. Các bạn nhớ là phải đốt đều tay. Rồi, từ dưới tác động của nhiệt độ thì co đã co lại rồi. Và đây là mối nối hoàn chỉnh. Các bạn có thể thấy là ngoài màu sắc của co và băng dính ra thì đường kính của mối nối cũng như là kích thước toàn bộ mối nối thì đều và tương đương với ở dây nguyên bản, rất là chắc, thậm chí là chắc hơn ở dây nguyên bản.
Thì các bạn nhìn ở đây là chú ý là cái băng dính, tôi nhắc lại là cái băng dính các bạn cuộn từ hai đầu cuộn lại để khi mà lồng co vào thì co sẽ che cái đầu băng dính đi. Đấy, bây giờ cái đầu băng dính nó cũng không còn nhìn thấy nữa và nó cũng liền kín như là dây nguyên bản. Đấy, rất là chắc, chịu nước và cách điện, chịu lực rất tốt. Đấy. Đây là toàn bộ kỹ thuật nối dây điện bằng co nhiệt và băng dính kết hợp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu các bạn thấy hay thì có thể like, chia sẻ và đăng ký kênh của mình để theo dõi nhiều video hơn các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.